Okay, continue. You read number 1 and from number 2 to number 8, you will use there is or there are to fill in to complete the sentences. Okay, number 1. It's a very small airport like Tân Sơn Nhất Airport, but Tân Sơn Nhất isn't a small airport. Tân Sơn Nhất isn't a small airport. It's a big airport. It's a very small airport. There aren't any shops in the terminal. It's, it's a very small airport. There aren't any shops in the terminal. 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 Terminal has so many meanings. Terminal can mean the station. Cái nhà ga cũng được gọi là cái terminal. Cái điểm xuống cũng được gọi là cái terminal. Cái terminal thường là cái việc chấm dứt một cái gì đó, chấm dứt hợp đồng chẳng hạn, thì cái đó cũng được gọi là cái terminal. Terminal là cái việc chấm dứt. Mà ở sân bay thì chúng ta gọi là cái trạm, cái bến thì cũng gọi là cái terminal. Two, problem with my tickets. There there a problem with my ticket? You go up at the end of the sentence. You say, is there a problem with my ticket? Is there a problem with my ticket? Is there a problem with my ticket? Yes, there's a problem with my ticket. Wrong date. For example, like that. Wrong arrival. Wrong starting date. Cái ngày bắt đầu nó bị sai chẳng hạn. Hoặc là wrong seat. Cái ghế bị sai. Aisle seats. Cái ghế nó kế cái lối đi được gọi là cái aisle seats. Cái ghế chính giữa chúng ta gọi là middle seats. Và cái ghế cửa sổ chúng ta gọi là cái window seats. Window seats, middle seat and aisle seats available. We have any here, so you have to say not. You say There are any. there are not any aisle seats available. There are any seats available. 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 Okay, available. Aisle. Not isle, but aisle. Aisle. Yeah, aisle, just aisle. Cái lối đi ha, ví dụ như là mình hai cái kệ hàng hóa ở các siêu thị á, hai cái kệ hàng kế bên, cái chính giữa là cái lối đi, thì cái đó là cái lối được gọi là cái aisle. Nó bị kẹp chính giữa, hai cái hàng ghế hai bên kẹp chính giữa, cái đó là cái aisle. Stop over, quá cảnh, dừng lại ở đó. There is a stop over in Frankfurt. There is a stop over in Frankfurt. There is a stopover in Frankfurt. Okay. Zurich tonight. Any flights? Are there not any flights to Zurich tonight? I'm afraid a flight to Warsaw this afternoon. I'm afraid. Là tôi e rằng vậy là e rằng không có rồi. I'm afraid there isn't a flight to Warsaw this afternoon. Afraid. Afraid. I'm afraid that. Afraid that. They're afraid their baby will die. And we're afraid, like. Yet I am afraid of windows. They're afraid to look out. I was afraid of making a mistake. Was afraid. I was afraid. Tôi đã từng sợ rằng. Tôi đã từng nghi ngại rằng. Afraid. I was afraid that. Tôi đã từng nghi ngại rằng anh ta sẽ không đến, nhưng mà rốt cuộc anh ta cũng đến, chẳng hạn.
I was afraid that he didn't come, but he came. Chẳng hạn như vậy. Afraid chẳng hạn như là I'm afraid that you can't come because that day is on Monday. I'm afraid tôi e rằng anh ta sẽ không tới bởi vì hôm đó là bữa thứ hai và anh ta có một cái meeting. Mình sẽ nói là I'm afraid that Monday he cannot come because that day he has to work. Can you say again? I'm afraid that on that day he can't not go to the meeting because on that day he has to work. Can you say again? Remember? Tôi e rằng anh ta sẽ không thể đến cái cái cuộc họp đó bởi vì đó là vào thứ hai. How do you say? Afraid he doesn't. He has I'm afraid he cannot come to the meeting on that day because that is Monday. He has to work. I'm afraid he cannot come in the meeting because He has to work on that day. he has to work on that day. Rồi, em có thể nói cái lý do là như thế này khi mà từ chối một cái việc gì đó. Mình có thể nói cái lý do thật sự hoặc là đôi lúc mình không có biết mình nói cái lý do gì cả. Thì mình rất là muốn là không có làm cái gì đó. Thì mình có thể là I'm afraid that day I cannot come. That day I cannot do. That thing I cannot do. Cái điều đó tôi không thể làm because cái chuyện gì đó. Hoặc là because on that day I have to study. I have to go to a meeting. Em càng nói cụ thể thì nó sẽ càng có sức thuyết phục hơn. Có nghĩa là đôi lúc mình sẽ dùng một cái cụm nào đó để mà mình dẫn cái lý do là tôi không thể làm gì đó để từ chối một người nào khác, thì mình có thể dùng là afraid of. I'm afraid of that. Có nghĩa là tôi e ngại cái điều đó, là afraid of that, tức nghĩa là e ngại điều đó. Đó là một nghĩa. Nghĩa thứ hai đó là thường mình dùng là cái kiểu là tôi sợ rằng, tôi lo rằng, hoặc là tôi e rằng, thì chúng ta có dùng từ afraid, âm A nha, afraid. I'm afraid I cannot come. I'm afraid I cannot do that. Rồi, two cafes in the terminal. Two cafes in the terminal. To cafe in a terminal. There are two cafes in the terminal. Any buses from the airport to the city center? Are there not any buses from the airport to the city center? Are there any buses from the airport to the city center? This person can kind of want to take a bus from the airport to the city center. Like Tân Sơn Nhất Airport, he wants to go to District 1, right? That is the city center, and he wants to take a bus. So he can ask the locals. Chúng ta có từ locals, có nghĩa là địa phương, người địa phương. Local đây nè. Local này mà thêm S vào á, thì những cái người địa phương. Còn ở local có nghĩa là một cái người địa phương. Ví dụ mình nói mình á, đối với người nước ngoài thì mình là một cái local, người địa phương. He can ask the locals that, are there any buses from the airport to the city center? And you can say, yes, there are some buses from the airport to the city center. Okay. Rồi mình nói một số cái cụm từ dưới đây ha. Rồi, cái trường quốc tế mình sẽ nói là international school. Rồi, cái trường quốc tế mình sẽ nói là International school. Rồi, có một cái trường quốc tế không? Is there an international school? Rồi, cái việc di chuyển nội bộ thuận lợi, có nghĩa là cái phương tiện nào mà để di chuyển trong cái bán kính gần, cái cự ly gần, cái lân cận nó thuận lợi, mình sẽ nói là good local transport. Có nghĩa là tiếng Anh với tiếng Việt nó hơi khác, nó na ná cái kiểu như vậy đó. Nó sẽ chuyển, nó sử dụng những cái từ mà nó gần nghĩa để mà nó diễn đạt nó sẽ gọn hơn. Nhưng mà khi dịch ra tiếng Việt thì nó sẽ hơi là nó không có hay.
Nó hơi bị ngược ngược, nó hơi bị như thế nào đó. Rồi mình có cái good local transport, có nghĩa là người ta hỏi là cái di chuyển ở cự ly gần thì có những cái phương tiện nào cho nó thuận lợi, chẳng hạn good local transport. Bởi vì cái từ good nó sẽ rất là nhiều ha. Siêu thị lớn mình sẽ nói là Big supermarket. big supermarkets. Nhà để thuê, có vườn. Houses to rent with gardens. Ok. Rồi rạp chiếu phim mình sẽ nói là see. Cinemas. Nhiều cái nhà hàng địa phương nhiều cái nhà hàng địa phương ngon. Lots of good local restaurants. Rồi bạn có thể bơi ở trong một trong những cái khách sạn. You can swim in one of the hotels. Rồi câu lạc bộ tennis có 5 sân. Tennis club with 5 house. Courts. Court. Courts. Yeah, courts. Tennis court. Tennis club with 5 courts. 5 sân. Tennis club with 5 courts. 5 courts. Rồi,